Chào quý cô chú và anh chị em thân mến. Hôm nay em xin nói về vấn đề tầm soát đái tháo đường và những ai nên tầm soát bệnh đái tháo đường. Hiện nay tầm soát đái tháo đường sớm có thể giúp người bệnh tránh được các biến chứng nghiêm trọng của bệnh đái tháo đường gây ra như biến chứng mắt gây mù lòa, biến chứng thận, biến chứng thần kinh, tim và mạch máu, nguy cơ đột quỵ, bệnh tim mạch vành và bệnh mạch máu ngoại biên. Tỷ lệ đái tháo đường ở Việt Nam và trên thế giới. Theo Liên đoàn Đái tháo đường Thế giới, IDF năm 2015 toàn thế giới có 415 triệu người, trong độ tuổi 20 đến 79, bị bệnh đái tháo đường, tương đương cứ 11 người có một người bị đái tháo đường. Năm 2040 con số này sẽ tăng là 642 triệu, tương đương cứ 10 người có một người bị đái tháo đường. Bên cạnh đó, cùng với việc tăng sử dụng thực phẩm không thích hợp, ít hoặc không hoạt động làm tăng nguy cơ bệnh đái tháo đường type 2 đang có xu hướng tăng và trở thành vấn đề sức khỏe cộng đồng nghiêm trọng vì biến chứng của chính bệnh đó. Bệnh đái tháo đường gây nên nhiều biến chứng nguy hiểm và là nguyên nhân hàng đầu gây ra các bệnh lý tim mạch, mù lòa, suy thận và cắt cụt chi. Nhưng một điều đáng khả quan hơn là có tới 70% trường hợp đái tháo đường type 2 có thể dự phòng hoặc làm chậm xuất hiện bệnh khi bản thân mỗi người có lối sống lành mạnh, chế độ dinh dưỡng hợp lý và tăng cường luyện tập thể lực hàng ngày. 2. Ai nên tầm soát bệnh tiểu đường? Theo Hiệp hội Đái tháo đường của Hoa Kỳ thì tất cả mọi người nên được sàng lọc bệnh đái tháo đường trong khoảng thời gian 3 năm bắt đầu, từ tuổi 45, đặc biệt là những người thừa cân hoặc béo phì. Bất kỳ ai có nhiều yếu tố nguy cơ thì việc sàng lọc bệnh đái tháo đường nên được thực hiện ở độ tuổi sớm hơn và thường xuyên hơn. Nhóm đối tượng cần tầm soát sớm bệnh đái tháo đường. Tiền sử gia đình mắc bệnh đái tháo đường, như là cha mẹ hoặc anh chị em ruột mắc bệnh đái tháo đường. Thừa cân, béo phì, BMI 25 kg trên mét vuông. Không hoạt động thể chất thường xuyên. Tiền sử rối loạn dung nạp glucose lúc đói, IFG hoặc rối loạn dung nạp glucose dung nạp, IGT tức là bệnh tiền đái tháo đường. Huyết áp cao, 140/90 ở người lớn. Rối loạn lipid máu, cholesterol HDL 35mg/dl và trên hoặc mức triglyceride 250mg/dl. Tiền sử đái tháo đường thai kỳ hoặc sinh con nặng hơn 41 kg. Hội chứng buồng trứng đa nang. 3. Các xét nghiệm cần thiết sàng lọc bệnh đái tháo đường. Xét nghiệm glucose huyết tương lúc đói ít nhất 8 giờ hoặc xét nghiệm hemoglobin A1C, HbA1c được sử dụng để sàng lọc hoặc nghiệm pháp dung nạp glucose. 4. Nếu xét nghiệm sàng lọc bệnh đái tháo đường âm tính. Nếu xét nghiệm sàng lọc bệnh đái tháo đường âm tính thì hãy tiếp tục làm xét nghiệm sàng lọc theo dõi 3 năm một lần hoặc theo khuyến cáo của bác sĩ. Tuy nhiên, bác sĩ có thể làm các xét nghiệm sàng lọc thêm cho bạn nếu họ nghi ngờ rằng bạn bị đái tháo đường hoặc tiền đái tháo đường và kết quả sàng lọc ban đầu của bạn là âm tính. 5. Nếu xét nghiệm sàng lọc bệnh đái tháo đường dương tính thì bệnh nhân cần làm gì? Nếu xét nghiệm sàng lọc bệnh đái tháo đường là dương tính tức là mắc bệnh đái tháo đường thì lúc này, bác sĩ chuyên khoa nội tiết sẽ tư vấn hướng theo dõi điều trị như là có thể kê đơn thuốc, tư vấn chế độ ăn phù hợp, chế độ luyện tập thường xuyên và thay đổi lối sống. Từ đó để giúp bạn kiểm soát tốt lượng đường trong máu và ngăn ngừa các biến chứng nghiêm trọng sớm nhất có thể xảy ra. Chúc quý cô chú và anh chị em luôn mạnh khỏe. Nếu thấy video hay và ý nghĩa hãy chia sẻ cho mọi người cùng biết. Đừng quên ấn like và đăng ký kênh ủng hộ em nhé.